hiện nay đang có một số cái bạn thì thích cái trào lưu là cái ảnh có những cái đường line phát sáng chạy vòng quanh thân. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm cái hiệu ứng ý. Thì đầu tiên thì các bạn phải mở file thì đương nhiên rồi, sau đó là các bạn tạo một lớp layer mới bằng cách là bấm vào nút create a new layer. Sau đó các bạn bấm sang công cụ brush và chọn cái brush, chúng ta nên chọn loại bút mềm nhé. Chúng ta chọn brush cỡ 7 size đi. Đó. Sau đó chúng ta bấm sang công cụ pen và chúng ta bắt đầu vẽ vẽ lên tay của ông Phúc. Sau đó chúng ta bấm chuột phải và chọn cái stroke path. Nếu mà chỗ này chưa tích thì chúng ta tích vào đây. Similar Procedure và ấn OK. Và chúng ta bấm vào phím Enter để thoát khỏi cái chế độ bút. Sau đó chúng ta ở lớp Layer 1 và chọn sang Blending Option và chọn cái Outer Glow. Và chúng ta chọn cái màu phát sáng. Tôi chọn màu đỏ để cho nó ấn tượng. Chúng ta cho tăng cái size lên một chút. Chúng ta để nguyên cái chế độ này nhé. Blend mode thì chúng ta để theo chế độ là screen. Chúng ta bấm OK. Và bây giờ việc cuối cùng của chúng ta là xóa đi những cái phần không cần thiết ở trên cánh tay này. Chúng ta zoom to lên để cho dễ thực hiện. Đó, như vậy thì chúng ta đã thực hiện xong một cái bức ảnh có cái đường sáng chạy nhìn rất là lạ mắt. Chúc các bạn thành công.